100 kata. Sau đó 100 kata. Sau đó gặp tôi cũng 100 rồi. 100 silat. Chỉ đến sau 12 giờ, sau giấc ngủ đêm nay của anh chưa có hơn như khi mỗi ngày. Dòng đêm qua như thế, em đã không còn như lúc xưa. 100 kata. Sau đó trăm kata. 100 kata. 100 kata. Có lẽ đêm nay sẽ là đêm cuối mà anh nghĩ về em thôi, anh phải đi rồi. 100 kata. 100 kata. 100 kata. Sau đó sau đó sau đó sau đó sau đó mỗi ngày như thế em đều dùng cảm xúc ao để tìm niềm vui, chạy theo những xa hoa phù du tàn cho qua đêm em vẫn chưa về. Có lẽ đêm nay sẽ là đêm cuối mà anh nghĩ về em thôi, anh phải đi rồi. trăm kata. 100 kata. Sau đó gặp 100 kata. Sau đó 100 kata. Sau đó gặp
sau đó sau đó sau đó sau đó sau đó chạm cà tàng, sau đó gặp tôi chạm cà tàng, sau đó